Ngày 30 tháng 11, Hội Cựu chiến binh thành phố Ung Bí long trọng tổ chức gặp mặt kỷ niệm 30 năm ngày thành lập Hội Cựu chiến binh Việt Nam, mùng 6 tháng 12 năm 1989, mùng 6 tháng 12 năm 2019. Dự chúc mừng có các đồng chí Trần Văn Lâm, tỉnh ủy viên, bí thư thành ủy, chủ tịch Hội đồng nhân dân thành phố, Trần Đình Trách, phó chủ tịch Hội Cựu chiến binh tỉnh Quảng Ninh. Tại chương trình gặp mặt, các đại biểu đã ôn lại quá trình xây dựng truyền thống vẻ vang của Hội cựu chiến binh Việt Nam, Hội cựu chiến binh thành phố Uông Bí trong 30 năm kể từ khi thành lập. Hội cựu chiến binh thành phố hiện có gần 6.000 hội viên sinh hoạt tại 25 tổ chức hội cơ sở. Những năm qua, các thế hệ cán bộ hội viên Hội cựu chiến binh thành phố giữ vững và phát huy bản chất truyền thống bộ đội cụ Hồ, đoàn kết, nỗ lực phân đấu xây dựng hội trong sạch vững mạnh, tích cực tham gia xây dựng, bảo vệ đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ nhân dân và khối đại đoàn kết toàn dân hội viên hội cựu chiến binh thành phố tích cực tham gia các phong trào thi đua yêu nước của địa phương các phong trào do tổ chức hội phát động như cựu chiến binh giúp nhau làm kinh tế cựu chiến binh gương mẫu hội viên hội cựu chiến binh cũng là lực lượng nòng cốt tích cực tham gia các tổ tự quản an ninh trật tự phòng cháy chữa cháy tại khu dân cư xây dựng và duy trì có hiệu quả mô hình cựu chiến binh đảm bảo an toàn giao thông đường sắt phát biểu chúc mừng tại chương trình gặp mặt đồng chí trần văn lâm tỉnh ủy viên bí thư thành ủy chủ tịch hội đồng nhân dân thành phố ghi nhận biểu dương những kết quả đã đạt được của các cấp hội cựu chiến binh thành phố đồng chí bày tỏ mong muốn trong thời gian tới cán bộ hội viên hội cựu chiến binh thành phố tiếp tục phát huy bản chất truyền thống bộ đội cụ hồ tích cực tham gia các cuộc vận động phong trào thi đua của địa phương quan tâm làm tốt công tác xây dựng tổ chức hội trong sạch vững mạnh là chỗ dựa tin cậy của đảng nhân dịp này đồng chí đào ngọc sơn ủy viên ban thường vụ trưởng ban dân vận thành ủy chủ tịch mặt trận tổ quốc thành phố vinh dự được tặng kỷ niệm trương cựu chiến binh việt nam